tục ngữ về con người và xã hội một một mặt người bằng mười mặt của hai cái răng cái tóc là gốc con người ba đói cho sạch rách cho thơm bốn học ăn học nói học gói học mở 5. Không thầy đố mày làm nên 6. Học thầy không tài học bạn 7. Thương người như thể thương thân 8. Ăn quả nhớ kẻ trồng cây 9. Một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại nên hòn núi cao chú thích mặt người chỉ con người hoán dụ mặt của chỉ của cải đây là cách nói để sự so sánh thêm sinh động không tài không bằng đọc hiểu văn bản một em hãy đọc kỹ văn bản và chú thích để hiểu các câu tục ngữ và một số từ trong văn bản 2. Phân tích từng câu tục ngữ trong văn bản theo những nội dung sau: A. Nghĩa của câu tục ngữ. B. Giá trị của kinh nghiệm mà câu tục ngữ thể hiện. C. Nêu một số trường hợp cụ thể có thể ứng dụng câu tục ngữ. Yêu cầu này chỉ cần thực hiện với một số câu làm mẫu. 3 so sánh hai câu tục ngữ sau. Không thầy, đố mày làm nên. Học thầy, không tài học bạn. Theo em, những điều khuyên răng trong hai câu tục ngữ trên, mâu thuẫn với nhau hay bổ sung cho nhau. Vì sao? Em hãy nêu một vài cặp câu tục ngữ cũng có nội dung tưởng như ngược nhau nhưng lại bổ sung cho nhau. 4. Hãy chứng minh và phân tích giá trị của các đặc điểm sau trong tục ngữ. Diễn đạt bằng so sánh. Diễn đạt bằng cách dùng hình ảnh ẩn dụ. Từ và câu có nhiều nghĩa. Ghi nhớ. Tục ngữ về con người và xã hội thường rất giàu hình ảnh, so sánh, ẩn dụ, hàm xúc về nội dung. Những câu tục ngữ này luôn chú ý tôn vinh giá trị con người, đưa ra nhận xét, lời khuyên về những phẩm chất và lối sống mà con người cần phải có. Luyện tập tìm những câu tục ngữ đồng nghĩa hoặc trái nghĩa với những câu tục ngữ trong bài 19 đã học đọc thêm tục ngữ Việt Nam Người ta là hoa đất người sống đống vàng muốn lành nghề chớ nề học hỏi có công mài sắt có ngày nên kim chớ thấy sống cả mà ngã tay chèo chết trong hơn súng đục. Chú thích Làm nghề, thạo, giỏi nghề, chớ nề, không ngại, nề là quản ngại. Sống cả, sống lớn, cả là lớn, chỉ sự khó khăn. Ngã n r a dấu ngã Ở đây là nản lòng, buông xuôi chết trong chết trong danh dự sống đục sống hèn hạ nhục nhã tục ngữ nước ngoài không một chiếc gối nào hơn một lương tâm trong sáng tục ngữ pháp thà từ chối bảy lần chứ không được sai lời hứa một lần tục ngữ tây ban nha đừng xấu hổ khi không biết chỉ xấu hổ khi không học. Tục ngữ Nga. Một lời nói ra, ngựa giỏi đuổi không kịp. Tục ngữ Trung Quốc. Mất tiền là mất nhỏ, mất danh dự là mất lớn, mất can đảm là mất hết. Tục ngữ Đức